Xin chào tất cả các bạn từ Madagascar. Đây không phải là một video thú vị đâu, bởi nó chỉ là một câu chuyện trong hàng triệu câu chuyện mà chúng ta có thể bắt gặp được trên các con phố ở Madagascar, một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới. Video này chỉ được đăng với mục đích mang đến cho các bạn một vài phút tĩnh lặng để sống chậm lại một chút, để cùng lắng nghe và suy ngẫm về cuộc sống của chúng ta, cũng như về những điều mà hàng ngày vẫn diễn ra xung quanh chúng ta. Madagascar còn là một quốc gia rất nghèo, và những em bé hồn nhiên với những gương mặt lấm lem, quần áo rách rưới chính là bộ mặt của sự nghèo đói này ở Madagascar. Sinh ra trong nghèo đói, do vậy những em bé này phải lao động từ rất sớm, phải bươn trải để lo cho gia đình. Nói tóm lại là các em phải làm người lớn từ tuổi còn rất nhỏ. Và sự nghèo đói ở đây khó có thể tóm tắt hoặc là có thể mô tả hết được bằng lời. Và đây là một câu chuyện mà lainguachan hoàn toàn vô tình ghi lại được từ một thị trấn nhỏ của Madagascar trong một buổi tối tại một nhà hàng. Chào các bạn, hành trình hôm nay khá dài và mệt, do vậy mà tối nay mình quyết định thưởng thức cho mình một bữa ăn thịnh soạn một chút. Đây là một nhà hàng ở thị trấn Yus, một nhà hàng khá là sang trọng so với tiêu chuẩn của cái thành phố rất là nhỏ này. Và các bạn thấy là bên kia là có một vài người Trung Quốc ngồi đối diện với mình. Và rất vô tình khi nhìn sang bên cạnh thì lainguachan bắt gặp hình ảnh này. Đây là ba em nhỏ vô gia cư, cũng có thể là ba anh em. Quần áo rách rưới, lấm lem, vẻ mặt có vẻ như là ngượng ngùng. Và khi hỏi một vài câu tiếng Pháp thì mấy em này có khả năng là không nói được tiếng Pháp, do vậy mà không thấy trả lời. Cảnh tượng những em nhỏ lấm lem nghèo đói đi lang thang để xin ăn như này thì có rất nhiều ở Madagascar. Tuy nhiên ba em nhỏ này có một gì đó khá đặc biệt. Chúng không xin mà chỉ ngồi đó chờ. Nhưng nếu nhìn kỹ thì có thể thấy chúng khá là mệt mỏi và cũng đói nữa. Do vậy lainguachan đã hỏi thăm và đã quyết định mua cho mấy đứa này một suất ăn. Tuy nhiên các bạn biết thì ở những nhà hàng như này thì người ta không cho những người ăn xin hoặc những người vô gia cư vào nhà hàng ngồi, mà phải ngồi ở bên ngoài. Và khi biết được điều đó thì cả hai đều rất mừng rỡ và ra phố nhảy nhót một cách rất là vô tư và đáng yêu. Và cuối cùng suất cơm mà lainguachan đặt cho mấy đứa trẻ này cũng đã xong. Tuy nhiên các bạn thấy là mấy em nhỏ này đang ăn một cái gì đó rồi. Đó chính là những đồ thức ăn thừa, ví dụ như cá, xương gà của những người Trung Quốc ngồi đối diện với mình đã cho những em bé này trong lúc chờ đợi món ăn của mình. Và cái túi đựng đồ ăn bên cạnh bé trai kia chính là cái thức ăn thừa mà những người Trung Quốc đã cho mấy em nhỏ này. Những đồ ăn thừa đó không có gì cả, chỉ có cái đầu cá, xương cá, một chút xương gà và một chút cơm thừa thôi. Cậu này có vẻ như là anh cả, và các bạn thấy rõ rằng là khi món ăn này ra thì cậu này đã phân chia rõ ràng cô em này một phần, và trước tiên là phải nhường cho cô em nhỏ nhất này đã. Chúng ăn rất là vô tư và hồn nhiên. Nếu các bạn để ý kỹ thì cô gái nhỏ này là tranh thủ ăn hết tất cả những cái đồ ăn thừa. Ví dụ như đầu cá, xương gà
mà những người Trung Quốc cho. Cô ăn xong tất cả những cái đó thì mới ăn tới cái miếng thịt gà mới vừa được mang ra. Chúng ăn một cách rất là quy củ, không hề có sự tranh nhau hay tranh giành gì hết. Và đương nhiên là chúng ăn cũng rất là ngon lành nữa. Cũng có thể đây là một bữa ăn thịnh soạn đầu tiên trong nhiều ngày nay mà chúng có được. Đúng lúc này có một cậu bé lang thang nữa đi qua. Cậu ta nhìn cái bữa ăn này có vẻ khá là thèm thuồng, vì có thể là cũng đang rất là đói. Tuy nhiên cậu bé này lát nữa mình sẽ cho một chút tiền để cậu bé tự đi mua một cái gì đó để ăn bữa tối ngày hôm nay.
Sao chứ? Hả? Hả? Con nào sống? Okay. Và tạm biệt các em nhỏ này, mình xin quay lại với cuộc sống thượng lưu của mình đây. Và hy vọng câu chuyện tẻ nhạt này đã mang cho các bạn một vài phút suy ngẫm về cuộc sống của chúng ta. Đặc biệt là về số phận của những trẻ em kém may mắn ở những quốc gia nghèo đói